video. Vậy có 3 cái video to thiệt là to. Hình như có gì đó sai sai đúng không? Thật ra có 2 trái thôi mọi người. Cái thứ nhất nè, cái thứ hai nè. Còn trái này không có phải bí đao, nó là dưa hấu mọi người. Dưa hấu mà nó giả dạng giống như bí đao không? Người hái cái bí đao này cách đây cũng hơn 1 tuần rồi mọi người. Nhưng mà không có thời gian để làm cái gì với tụi nó hết trơn á, cho nên là hôm nay quyết định là thôi xử lý tụi nó luôn, chứ để tụi nó hư. Và Nghĩa sẽ làm xăm bí đao ngày hôm nay. Nghĩa chưa bao giờ làm xăm bí đao hết mọi người, nhưng mà Nghĩa coi trên mạng thì thấy cũng dễ, không có gì khó lắm, cho nên là Nghĩa bắt chước. Và công thức thì là công thức Nghĩa học trên mạng, nhưng mà do Nghĩa không có đủ hết tất cả những nguyên liệu cho nên là Nghĩa hơi biến tấu tí xíu. Hy vọng là mọi người sẽ thấy cái sự biến tấu của Nghĩa nó cũng hợp lý. Và Nghĩa cũng hy vọng rằng Nghĩa sẽ có được một món xăm bí đao thơm ngon, bổ dưỡng, mát, thanh lọc cơ thể. Để nấu xăm bí đao thì chúng ta cần khá là nhiều nguyên liệu, như là Nghĩa đã giới thiệu cho mọi người rồi đó. Đầu tiên thì chúng ta phải cần có 1 trái bí đao, là nguyên liệu chủ yếu đúng không? Bí đao thì như mọi người biết rồi, nó có rất là nhiều công dụng cho sức khỏe của con người. Cái công dụng đầu tiên mà ai cũng biết đó chính là làm cho chúng ta cảm thấy được thanh lọc cơ thể và mát. Nó có tác dụng rất là tốt đối với mát gan. Ngoài ra thì bí đao nó có cái lượng calo thấp đó mọi người, cho nên là nó cũng có tác dụng trong cái việc là giúp cân bằng cái cân nặng. Cái nguyên liệu quan trọng thứ hai trong cái món này đó chính là thuộc địa nè mọi người. Cái này thì mọi người phải vào trong mấy cái tiệm châu Á hoặc là vô mấy cái tiệm thuốc bắc á, mua nó mới có ha. Thế thì cái nguyên liệu này có tác dụng là gì? Nó có tác dụng là làm cho nước xăm của mình nó có cái màu nâu nâu cho nó đẹp đó mọi người. Nó chơi thôi chứ thật ra thì cái này nó có tác dụng đông y nhiều lắm đó. Nó có tác dụng là tráng dương bổ thận nha mọi người. Cho nên anh nào mà uống cái này nhiều thì tốt. Thuộc địa nó còn có tác dụng là giúp cho giảm huyết áp mọi người. Nếu mà bạn nào mà trường hợp mà bị khí hư thì nó cũng có tác dụng luôn. Cho nên là nghĩ là cái nguyên liệu này nó tốt khi mà để vào trong cái nước xăm. Nghĩa cũng không rành lắm gì về đông y, nhưng nói chung là đó là những gì mình biết, đọc để mình hiểu thôi. Nguyên liệu kế tiếp mà Nghĩa sẽ bỏ vào trong cái nồi nước xăm của Nghĩa đó chính là táo tàu. Táo tàu thì nó chỉ có một tác dụng duy nhất theo Nghĩa, đó là làm cho cái nước này nó ngọt thôi. Mình sẽ bỏ ít đường lại chứ không có gì hết trơn á. Đó. Và trái táo tàu này thì nó cũng có một cái vị thơm khá là dễ chịu, thơm của thuốc bắc đó mọi người. Đó, cho nên là nghĩ là bỏ vô thì nó cũng sẽ làm cho cái nồi xăm mình nó đặc sắc hơn. Cái đến đó chính là la hán quả này. La hán quả thì nó cũng có tác dụng là mát gan. Đó, nghĩ là bỏ vào trong cái nồi xăm thì nó sẽ có tác dụng bài thuốc nhiều hơn. Nguyên liệu kế tiếp đó chính là đường phèn. Đó, cái này em mua cũng trong shop Á nè, shop châu Á nó bán đó. Thấy thường không biết nữa, nghe thấy đường phèn thì sao nó trong, còn cái này thì hình như là nó chưa qua tinh luyện hay sao đó, cho nên nó nhìn nó còn ngà nè, nhìn cũng đẹp. Thôi thì cái coi như là nó là đường nguyên chất đi, thì ăn sẽ cảm thấy giống như có lợi cho sức khỏe ha. Nguyên liệu cuối cùng đó chính là lá dứa. Nhìn nó lá dứa phát thảm chưa, nó khô queo rồi. Không phải là tại chỗ bán đâu mọi người, tại Nghĩa đó. Nghĩa mua cái này nữa, Nghĩa nghĩ là Nghĩa sẽ nấu nước xăm hồi chủ nhật tuần rồi kìa, mà để trong tủ lạnh cả tuần rồi không có bỏ nó trong cái màng bọc thực phẩm đó, cho nên nó khô queo. Không biết nó có mùi thơm gì không nữa, mà thôi kệ đi không sao. Nghĩa có mua phòng hờ một cái lọ mà người ta chiết xuất sẵn cái tinh chất của lá dứa rồi á, cho nên nếu mà trong trường hợp mà nó không có mùi gì thì thôi lấy cái kia làm cũng không sao. Tại vì Nghĩa thì không nghĩ là cái này nó có tác dụng về thuốc, mà nó chỉ có tác dụng là làm cho nước xăm của mình nó thơm thôi. Cho nên không sao. Rồi bây giờ thì Nghĩa bắt đầu sơ chế cái trái bí đao này.
Xong giờ nó sơ chế cái phần bí xong rồi mọi người. Thật ra thì cắt cái miếng bự cũng được, nhưng mà nghĩ là cắt miếng nhỏ nhỏ như thế này nè thì khi nấu á, nó sẽ chín nhanh hơn, rồi mấy cái dưỡng chất trong mấy cái miếng này đó nó cũng sẽ thấm vào nước nhanh hơn nữa. Bởi vì cuối cùng thì mình phải vớt mấy cái này ra mình bỏ mà, cho nên là cắt lớn hay nhỏ gì thì cũng không có quan trọng lắm. Quan trọng là làm sao mình có thể giống kiểu là chiết xuất được những cái thành phần dinh dưỡng trong đây ra cái nước sâm của mình càng nhiều càng tốt. Mấy cái nguyên liệu khác thì mình cũng không cần phải sơ chế gì cho mọi người, thì cứ bỏ thẳng vào trong nồi mà nấu thôi. Đó, táo tàu cũng vậy nè, thuộc địa cũng vậy nè. Cái này thì để mình sẽ để vào sau cùng, khi mà nước sâm đã nấu xong hết rồi đó thì mình sẽ bỏ này vào sau cùng. Còn cái trái la hán quả nè thì bây giờ mình phải đập nó ra, bóp nó ra cho nó bể. Để coi bên trong nó sao nè. Ồ, lạ nhỉ. Khô quá rồi nó. Lần đầu tiên mới thấy cái trái la hán quả mà còn nguyên trái, lạ ha. Nhìn thấy cái ruột này nó có hột hột nè, nó giống như cái trái nhào á mọi người, trong miền Nam có một cái gọi là trái nhào á, nó có cái hình thù bên trong nó giống như vậy nè. Cái ruột giống như vậy cũng hột rất là nhiều. Còn cái vị bay một thuốc bắc. Thử nó ra sao. Ngọt ngay luôn mọi người. Cái vị ngọt nó giống như là cái tôm lạnh là không biết trái gì luôn. My gosh. Rồi, mình bỏ vào đây luôn, này thì mình sẽ cắt. Có nên cắt ra không ta? Thôi để gì luôn đi, không sao đâu. Ok, rồi táo tàu. Ngon quá. Táo tàu này có cái xuất bản nha mọi người. Nó ngọt. Nếu mà mọi người ăn kiêng á, không ăn đường á, thì mình có thể dùng táo tàu cũng được. Lúc trước Nghĩa có đi ở nhà Airbnb á, ở chung một gia đình của người Trung Quốc. Thế là Nghĩa thấy người ta làm dùng táo tàu để nấu chè nè, người ta bỏ vào trà đó, thay vì trà thì người ta sẽ bỏ sữa rồi bỏ đường trong đó, thì người ta sẽ bỏ cái trà với lại cái trái này, cho nên không có ăn đường ha. Tưởng đâu mấy cái lá dứa nó bị hư mọi người, nhưng mà nó vẫn còn thơm. Nên bây giờ thì Nghĩa sẽ bỏ nó vào trong cái nồi, làm cho cái nồi nước sâm nó sẽ thơm hơn. Xong. Vậy là chương trình đông y thưởng thức của thầy Lan, Băm, Nghĩa Trần đến đây là hết. Đây chính là nước sâm do chính tay Nghĩa nấu. Để nghe thử xem nó như thế nào nha. Thơm, ngọt, mát. Thơm là tại vì nó có lá dứa trong đó. Ngọt tại vì Nghĩa bỏ nhiều đường phèn. Mát thì chắc có lẽ là do nước đá. Nói chơi với nhau nha mọi người.
Với chúng ta dân gian thì đã nói rồi, cái nước sâm bí đao này đó rất là mát và thanh lọc cơ thể tốt, cho nên là nếu trong khẩu phần ăn của chúng ta mà có nhiều cái đồ chiên xào nè hoặc là đồ nướng như thế này, nhiều dầu mỡ thì chúng ta nên uống kết hợp với lại một số loại nước mát như là nước sâm bí đao hoặc là các loại nước khác. Làm như vậy thì sẽ giúp cho cơ thể chúng ta thanh lọc và nó sẽ giúp cho cái hệ tiêu hóa nó hoạt động tốt hơn. Vậy nha, chúc mọi người sống vui sống khỏe mỗi ngày.